Tài xế là taxi là nữ luôn. Như nào? Khi mà qua phòng chờ này thì Linh đã gặp một cái trường hợp, đó là được cái là tàu cao tốc này thì không bao giờ người ta trễ giờ ấy, cứ đến giờ là người ta đi thôi. Bây giờ thì tàu đang di chuyển với tốc độ là 245 km/h kìa. Đây là cái chỗ nhà chờ của ga Nam Ninh. Nó to như kiểu là cái sân bay Nội Bài của mình ấy mọi người ạ. Của Sư Duyên là lớn. Duyên là Duyên là lớn. Thực sự là cái thành phố này mình thấy có rất là nhiều nét tương đồng với Hà Nội luôn. Đây, mọi người nhìn xem nó có khác gì Hà Nội đâu. Toàn thấy xe máy nữa. Toàn thấy xe điện, xe máy điện thôi. Nhở, mấy xe này có 1.500 thôi. 1.000 là 3,6 triệu đi, 500 tệ nữa thì hơn 5 triệu. Rẻ thật đấy. Hầu như là toàn nhà cũ rồi đấy, toàn những cái kiểu chung cư là nhiều mọi người ạ. Đây này, những cái chung cư này và trông khá là sập sệ. Đó. Mặc dù là nó cũ nhưng mà sạch, rất là ít rác luôn đấy. Quý vị khán giả thân mến, chào mừng mọi người đến với kênh của Vương Linh Vlog. Hiện tại thì Linh đang có mặt tại thành phố Đông Hưng thuộc Quảng Tây của Trung Quốc. Và ngày hôm nay thì Linh có một chuyến đi đến với thành phố Nam Ninh, thủ phủ của Quảng Tây. Khoảng hơn 1 tiếng nữa thôi thì Linh sẽ lên tàu cao tốc và di chuyển đến đó. Dự kiến là sẽ đi hơn 1 tiếng đồng hồ, khoảng 70 phút thì sẽ từ Đông Hưng này đến Nam Ninh. Cách xa nhau là cũng khoảng 200 km mọi người ạ. Và trong cái video này thì Linh sẽ hướng dẫn mọi người là chúng ta đi du lịch tự túc ở Trung Quốc như thế nào, và sẽ thường hay gặp những cái vấn đề gì và cách chúng ta giải quyết như thế nào để có thể có một cái chuyến đi suôn sẻ. Bây giờ thì mời mọi người chúng ta sẽ cùng di chuyển đến khu vực ga tàu cao tốc của Đông Hưng. Thưa quý vị, là hiện tại thì Linh đã đặt taxi bằng một cái app gọi là app Alipay của Trung Quốc rồi, và mình không cần dùng cái số điện thoại của Trung Quốc thì vẫn có thể sử dụng cái app này. Bây giờ thì đang chờ taxi đến để đón và sau đó thì sẽ di chuyển đến với ga cao tốc của Đông Hưng. Đó, thì cũng sắp đến rồi. Nó cũng như là những cái phần mềm Grab hay là những cái phần mềm xanh SM của Việt Nam ấy mọi người ạ. Đó. Mà cái này thì có cái tích hợp là sẽ thanh toán bằng tiền luôn. Đây này, đó, sắp đến rồi đây. Đây rồi. Chiếc xe trắng trắng này là xe của mình đây. Đó. Nèo nèo. Đây đây, chiếc xe trắng trắng 88638 này đây. Wow, một bạn nữ lái xe luôn. Tài xế là taxi là nữ luôn. Nèo. Đây rồi, và bây giờ thì hai anh em đã lên xe rồi. Sẽ di chuyển đến với ga cao tốc khoảng 9 km tính từ chỗ này. Nếu mà tính từ đầu cửa khẩu là khoảng 10 km. Đây ở bên Trung Quốc thì họ có một cái ứng dụng về bản đồ riêng ấy. Ở đây thì mọi người sẽ hay sử dụng là cái Baidu ấy, và cái ứng dụng này thì nó sẽ có những cái cung đường rất là rõ ràng, cũng như là ở trên đó thì sẽ có về giả sử như là những cái cột đèn giao thông ấy. Đó, cho nên là ví dụ mình mà đi đến những cái điểm mà ngã tư này kia không có số ấy, thì họ vẫn biết, là bởi vì là họ xem ở trên cái khu vực đây này, trên cái app này luôn này. Đó, bản đồ họ thì còn rất là chuẩn luôn. Vậy nên là người ta ở đây người ta không cần sử dụng đến Google Maps, họ sẽ sử dụng cái phần mềm của đất nước họ luôn. Bây giờ thì hai anh em đi được một đoạn rồi, và chắc là cũng khoảng 10 phút nữa thôi là sẽ đến với ga cao tốc, tàu cao tốc Đông Hưng. Thì ga tàu đó thì bắt đầu đi vào hoạt động là từ năm 2023. Nó cũng không gọi là quá là nhiều hành khách đi lại mỗi ngày đâu, cho nên là không có cái gì mà lo lắng quá. Lát nữa mà khi mà đến ga Nam Ninh ấy thì nó sẽ lớn hơn rất là nhiều, cho nên là đến đấy thì sẽ dễ là bị mất định hướng, mất phương hướng hơn. Nhưng mà ở ga cao tốc Đông Hưng thì chắc là đơn giản thôi. Thưa quý vị, là bây giờ thì mình đã đến cái chỗ ga tàu cao tốc của Đông Hưng rồi đây. Đây, đằng trước đây, đó. Và lúc nãy mình đi khoảng 9 km thì mất 24 tệ, thì tương đương cũng khoảng 80.000 tiền Việt Nam. Và nó cũng tùy cái khung giờ nữa, có những cái khung giờ thì nó sẽ rẻ hơn và có những cái khung giờ thì nó sẽ đắt hơn. Rất là nhanh thôi, di chuyển có khoảng hơn 10 phút thôi, khoảng 15 phút thì đã từ chỗ khu vực cửa khẩu Móng Cái, cửa khẩu Đông Hưng đến với cái chỗ ga tàu cao tốc này rồi. Đó. Xong rồi thì hai anh em sẽ lên tàu, chờ khoảng 1 tiếng nữa, khoảng gần tiếng nữa, xong rồi lên tàu và di chuyển đến Nam Ninh thôi.
Hiện tại thì Linh đã đến với ga tàu cao tốc Đông Hưng rồi, và vé thì Linh đã đặt online ở trên mạng trước đó. Nếu mà quý vị ai mà có nhu cầu mà đi Trung Quốc kiểu tự túc ấy, mà không có thể tự đặt vé, đặt khách sạn được thì có thể nhắn cho Linh, và Linh sẽ hướng dẫn mọi người, hoặc là Linh sẽ đặt hộ mọi người luôn. Đó. Bây giờ thì chúng ta sẽ vào bên trong nhé. Bây giờ chúng ta sẽ vào đây bên trong, vào nhà chờ thôi. Sau khi mà qua hai cái điểm kiểm tra an ninh thì Linh đã vào đến cái chỗ ghế ngồi ở trong phòng chờ này rồi, và chờ một lát nữa thôi thì tàu sẽ đến. Sau đó thì sẽ di chuyển đến Nam Ninh. Khi mà qua phòng chờ này thì Linh đã gặp một cái trường hợp, đó là cái chai keo xịt tóc của Linh ấy, thì người ta sẽ lấy ra và người ta sẽ yêu cầu là phải kiểm tra cái đó, và nếu mà trên 150 ml thì là sẽ phải bỏ lại. Nhưng mà cái của mình là đúng là tròn 150, cho nên là không có vấn đề gì cả và lại được đem đi thôi. Thì họ cũng hướng dẫn rất là nhiệt tình và rất là vui vẻ thôi, chứ không có cái vấn đề gì gọi là nặng nề đâu. Đó. Hoặc là ví dụ như là mình lấy nước đi theo ấy, nước đóng chai hay là kể cả nước gì cũng vậy thôi, thì chúng ta sẽ uống một ngụm để cho họ biết là cái này không phải là xăng dầu hay là cái gì cả, và chúng ta có thể đem đi. Đó. Đây là cái khu vực phòng chờ của họ này. Đấy. Thì tàu ở đây thì cũng không phải là quá là nhiều chuyến đâu, cho nên là cái lượng người di chuyển thì cũng không phải là quá nhiều. Ở đây cũng chỉ là một cái thành phố cấp huyện của Trung Quốc thôi, một cái thành phố nhỏ thôi. Lát nữa đến Nam Ninh ấy thì cái ga nhà chờ ga của họ sẽ rộng, sẽ lớn hơn rất là nhiều. Đó. Thưa quý vị, là bây giờ thì Linh với bạn Vương Khang đã ra chỗ tàu cao tốc rồi, và bây giờ sẽ lên tàu thôi. Hôm nay mình đi toa số 8. Toa số 8 thì chắc là tận phía dưới kia. Và khi mà chúng ta mua vé ở trên mạng ấy thì sẽ không có một cái email hay là cái gì đâu. Mình đến cái chỗ kiểm soát an ninh ấy thì mình chỉ cần dơ cái hộ chiếu ra thôi, dơ cái hộ chiếu ra và nhờ người ta quét hộ, nhờ cái người an ninh ấy người ta quét hộ mình. Thông tin thì đã có trên đó rồi, những cái thông tin về chuyến tàu này, hay là lịch trình từ mấy giờ đến mấy giờ này, hay là ngồi ở ghế nào, thì nó đã lưu ở trên cái hệ thống thông tin của họ rồi. Vậy nên là khi mà đến cái chỗ an ninh thì chúng ta không cần cầm thêm bất cứ một cái gì cả, chỉ cần cầm cái hộ chiếu thôi và họ sẽ quét cho mình. Sau đó là mình tìm toa tàu và lên thôi. Tàu cao tốc này đi nhanh lắm. Ngày xưa Linh đi cũng từ Đông Hưng này đi Nam Ninh thì chỉ khoảng 72 phút thôi. Chúng ta sẽ lên đây. Toa cuối cùng luôn mọi người ạ. Toa cuối đấy. Đây, cái chỗ này là chỗ vệ sinh này. Vào cái là phòng vệ sinh luôn. Mình 10 với 12C. Đó. Đấy, chỗ này đẹp trai chưa? Đấy. Ui, cũng chật kín người rồi mọi người ạ. Đúng rồi, đây đúng là toa 8 rồi. Bây giờ thì Linh sẽ đi thôi. Ôi, sorry. Đây rồi, mình đã thấy cái chỗ ghế ngồi rồi. C đây rồi. Bây giờ là 14 giờ 35 phút và còn khoảng 5 phút nữa là tàu sẽ bắt đầu di chuyển. Được cái là tàu cao tốc này thì không bao giờ người ta trễ giờ ấy, cứ đến giờ là người ta đi thôi. Đó. Và giá thành thì rẻ. Mình đi từ đây, từ cái chỗ ga Đông Hưng này gần với cửa khẩu Móng Cái thì đến với Nam Ninh khoảng 180 km thì mất 73-74 tệ mọi người ạ. Thì nhân lên là khoảng 260-270 gì đó, 260-270 tiền Việt Nam ấy. Đó. Nhưng mà đi nhanh, nó chỉ mất 72 phút thôi. Chuẩn chính xác là 72 phút sẽ từ đây đi đến cái chỗ ga Nam Ninh. Và ngoài ra thì là cái tàu này đi nó rất là êm. Tàu này êm hơn cả máy bay luôn mọi người ơi. Đi vừa nhanh vừa êm. Tốc độ tối đa là 250 km/h. Đó. Có những cái tuyến tàu nó gọi là tuyến tàu cao tốc của Trung Quốc ấy. Có những cái tuyến thì người ta đang vận hành là với 350 km/h. Nhưng mà cái tuyến mà từ đây đi đến Nam Ninh thì chỉ 250 km/h thôi. Đó. Vậy là cũng rất là nhanh rồi. Đó. Ở trên tàu thì mình thấy là cái khoang của mình ấy cũng rất là đông khách đấy. Gần như là những cái ghế ở đây thì đều đã có người hết rồi. Đó. Hiện tại thì tàu đã di chuyển rồi và trời nó còn đang hơi mưa phùn một chút ở bên ngoài này.
Đây, tàu di chuyển mà gần như là không có tiếng động luôn mọi người ạ. Im đi tít luôn và rất là êm. Đó. Đi rất là đúng giờ luôn. 14 giờ 40 bắt đầu luôn. Đó, không cần phải chờ đợi ai gì cả nữa. Bây giờ thì tốc độ nó vẫn còn rất là thấp bởi vì là mới bắt đầu thôi. Lát nữa thì tốc độ thì đương nhiên là lát nữa sẽ tăng lên. Rất là êm luôn đấy. Trong lúc tàu mới di chuyển thì có lẽ là Linh sẽ nói về du lịch tự túc ở Trung Quốc một chút. Thì nhất định là mọi người sẽ phải cần đến hộ chiếu và visa rồi. Đó, sau đó thì chúng ta đi đến có thể là đi đường bộ là đi như này, hoặc là đi qua hàng không đó, hoặc là qua cửa khẩu. Thì nếu mà đi qua cửa khẩu ấy, thì những cái thủ tục hay là những cái hành lý thì sẽ thoải mái hơn so với là đi đường bay đó. Và khi mà đi đến những cái khu vực cửa khẩu ấy, thì nhất là đi lần đầu ấy, thì họ sẽ hỏi rất là nhiều. Ý là cái biên phòng của Trung Quốc ấy, thì người ta sẽ hỏi những câu hỏi mà ví dụ như là liên quan đến cái việc là mình xuất cảnh sang Trung Quốc với mục đích gì này, hay là đi bao nhiêu ngày này, và ở đâu này, đã mua vé tàu chưa, hay là đã đặt khách sạn trước chưa. Đấy, thì những cái đó nếu mà trước khi đi ấy, thì quý vị khán giả mình đã đặt trước rồi ấy, thì là tốt nhất, bởi vì họ sẽ kiểm tra. Đó. Đây bây giờ là mình đang vào một cái đường hầm này, cho nên là bên cạnh nó đã tối đen hết cả rồi. Đó. Ở đây thì cứ người ta gặp núi là người ta gọi là xuyên núi luôn. Đó, chứ không phải là đi vòng vèo nữa, kể cả đi đường cao tốc của ô tô cũng như vậy thôi. Mà đấy, lại qua hầm. Nó có những cái hầm có khi là dài cả mấy km luôn đấy. Bây giờ tốc độ đã là 197 km/h rồi. Họ sẽ có từng chặng, tùy từng chặng mà cái tốc độ nó sẽ là tối đa bao nhiêu chẳng hạn. Thì ở cái chặng từ Phòng Thành cho đến Đông Hưng, Phòng Thành cho đến Nam Ninh ấy, thì sẽ là gần 250 km/h. Còn từ chỗ Đông Hưng đi đến Phòng Thành nó là chỉ khoảng 200 km/h thôi. Thì nó tùy chặng. Ngoài ra thì khi mà qua cái khu vực cửa khẩu ấy, thì mình sẽ tóm lại là gần như là sẽ đều sau khi qua cái chỗ an ninh ban đầu ấy, thì sẽ phải vào một cái phòng riêng nữa. Thì vào cái phòng đó thì chủ yếu là cũng là để người ta kiểm tra lại cái hộ chiếu mình một lần nữa thôi, xem là có bị trùng thông tin với ai không, hay tóm lại là một cái thông tin nào đó. Cái đấy thì chắc là bên an ninh người ta mới biết thôi. Nhưng mà mình thấy là cũng đơn giản thôi, nó cũng không phải là cái gì quá là phức tạp khó khăn đâu. Mình phải làm sao cho an ninh Trung Quốc thấy rằng là mình đang trả lời những cái câu hỏi đó thật thà này, và cái mục đích của mình đi là đi du lịch chứ không phải là kiểu như là đi làm hay là như nào đâu. Hoặc là cũng có thể là họ sẽ nhìn người đấy, họ sẽ nhìn người, ví dụ nhìn trang phục của mình này, nhìn cái phong cách của mình này, xem là mình có thật thà hay không, xem mình có thật sự là mình đi du lịch hay không, hay là mình có tiền hay không. Đấy, người ta sẽ kiểm tra đấy. Nó cũng tùy người nữa, tùy cái người hỏi mình là ai nữa. Có những người thì người ta sẽ yêu cầu là phải mở, ví dụ như là mở WeChat, mở Alipay. Đấy là những cái phần mềm thanh toán của Trung Quốc ấy, để mà xem là mình mang đi theo bao nhiêu tiền này, và mình có trả lời đúng như là mình trả lời bên ngoài không. Đó, có những người ta hỏi kỹ đi như vậy. Đấy, hoặc là người ta sẽ kiểm tra là mình có tiền mặt hay không, các thứ. Đó, nhưng mà cũng tùy người thôi. Ví dụ như là Linh đi thì không bị hỏi cái đó. Mới khoảng 11 phút thôi mà đã từ ga Đông Hưng đi đến chỗ gần sắp đến ga Phòng Thành Cảng rồi. Kia là Phòng Thành này. Đấy, tuy nhiên là hôm nay trời mù sương cho nên là hơi khó nhìn một chút. Hơi khó nhìn. Ở đây chúng ta có thể nhìn thấy biển luôn đây, và cũng có những người đang nhặt ốc ở dưới bờ biển, bãi biển. Đó, đã đến Phòng Thành rồi đây, quá là nhanh luôn. Đi thì rất là êm, 200 km/h, vậy nên là rất là nhanh. Đó, cho mọi người xem đồng hồ này, 14 giờ 52 phút. Lúc nãy bắt đầu là 14 giờ 40 phút. Đúng là cảng biển luôn này, có rất là nhiều những cần cầu xa xa kìa. Sắp đến ga rồi cho nên là cái tốc độ của tàu người ta đang giảm xuống còn 157 km/h kìa. Ở trên chỗ màn hình đó, chỗ trên kìa. Đấy, nhưng mà đây hơi khó nhìn nhỉ. Hơi khó nhìn một chút mọi người ạ. Sau khi mà dừng ở Phòng Thành thì hiện tại này có rất là nhiều những cái vị khách khác người ta lên tàu, và có những người còn không có cả chỗ ngồi luôn mọi người ạ. Đã chật kín hết rồi, thì những người đó thì sẽ phải đứng. Ví dụ đây này. Đó. Mình thấy là có cũng khá những người đang phải đứng này. Đó. Cái độ tuổi mà đi tàu cao tốc ở Trung Quốc thì mình thấy là gần như là có mọi độ tuổi luôn, chứ không phải là chỉ có giới trẻ hay mới đi đâu. Đó.
từ trẻ cho đến già thì mình thấy là ai ai cũng đi tàu cao tốc. Bây giờ thì tàu đang di chuyển với tốc độ là 245 km/h kìa. Đó, lại qua một cái hầm rồi. Phía đằng trước đây cũng có một gia đình người Việt Nam ngồi phía trước Linh. Đó, bây giờ thì đã ra ngoài chỗ ga tàu của Nam Ninh rồi đây. Giờ thì sẽ đi theo dòng người và ra ngoài thôi. Nhưng mà bây giờ thì chúng ta sẽ cần phải lên phía bên trên tầng, bởi vì ở đây là phía dưới hầm rồi. Cái tàu cao tốc này thì đang là dưới hầm. Chúng ta sẽ phải đi lên phía trên và có thể đi theo thang máy đây này. Sau khi lên tầng thì như này đây, rất là đông đây. Đó, đây là cái chỗ nhà chờ của ga Nam Ninh. Nó to như kiểu là cái sân bay Nội Bài của mình ấy mọi người ạ. Và có rất là nhiều những cái cửa. Bây giờ thì Linh sẽ phải tìm cái lối ra ngoài. Chỗ này là chỗ để cho những cái người hành khách người ta chờ và có thể ngồi để sạc pin này, sạc điện thoại các thứ này. Đông lắm, cực kỳ đông luôn mọi người ạ. Đấy, bây giờ thì hai anh em đi ra ngoài thôi. Đây rồi, ra được phía bên ngoài rồi. Đó. Wow. Nhiệt độ ở đây thì nó cũng hao với nhiệt độ của Việt Nam thôi. Sẽ mát hơn khoảng 2 độ. Thưa quý vị, thì hiện tại Linh đang ở bên ngoài của cái ga Nam Ninh rồi. Đó, kia kìa, phía bên trong kia kìa. Đấy, ga Nam Ninh Đông. Ui, hơi xa cho nên là cũng không nhìn thấy. Linh thì đang chờ xe taxi đến, và tất cả những cái này thì Linh đều đặt qua app, qua ứng dụng ấy. Vậy nên là rất là đơn giản thôi. Và đây là cái khu vực mà mình có thể chờ xe taxi bên phía ngoài. Đó, cũng có những người khác người ta đang chờ này. Đấy. Còn đây là cái con đường của họ, con đường đi lại rất là to, rất là rộng, rất là đẹp. Thưa quý vị, là bây giờ Linh với cả Khang đã lên cái chiếc xe taxi rồi và đi tính từ cái chỗ ga Nam Ninh đến cái chỗ khách sạn là 16,8 km mà hết chỉ có 20 tệ thôi, thì khoảng 70.000 thôi. Đấy, nó còn rẻ hơn là cái lúc nãy mình đi từ Đông Hưng đến với cái ga tàu cao tốc ấy là 9 cây nhưng mà hết 24 tệ. Còn đây thì chỉ có hết 20 tệ thôi, cho khoảng 17 km. Và đây là một cái chiếc xe, lại là một chiếc xe điện này, lại là một chiếc xe điện, và các bạn taxi này bạn đi rất là phóng luôn, rất là ác luôn. Đấy. Bây giờ thì chỗ này thì đang dừng đèn đỏ. Đúng là ở Nam Ninh này thì mình thấy có quá là nhiều nét tương đồng với thủ đô Hà Nội của chúng ta. Rất là nhiều xe máy luôn. Thành phố này là cái thành phố mà nhiều xe máy nhất của Trung Quốc đấy, xe máy điện đấy. Người dân sử dụng xe máy điện rất là nhiều. Và những cái con đường hay kể cả những cái khu vực cầu trên cao ở đây này, bên này này, thì mình nhìn thấy là nó y hệt như là đang ở Hà Nội mọi người ạ. Giống như là đang di chuyển trên Hà Nội. Nam Ninh này cũng là một nơi mà có rất là nhiều bạn du học sinh của Việt Nam hiện tại đang học tập, du học, làm việc tại đây. Rất là nhiều người Việt đang sinh sống tại Nam Ninh. Chưa cửa à? Chưa cửa à? Chưa cửa chưa? 15 万. 15 万là xứ ủ là 15 xứ thôi, xứ ủ 15. 15 vạn là bao tiền nhỉ? 500 triệu. Hả? 500. 500 triệu à? 500 triệu. Đây là một cái xe thương hiệu của Trung Quốc này, và xe điện. Xe đẹp. 500 triệu là cũng thuộc diện là cũng đắt tiền phết rồi đấy. Linh đã đến với khách sạn mà tối nay Linh với cả Khang ở rồi. Ngay gần với cạnh, gần đường thôi, cho nên là nhìn rất là dễ dàng. Đó, một cái khách sạn bình dân thôi. Mình sẽ lấy phòng ở trong này. Nghe hả? Một phòng chiên. Đây thì tại vì Linh đã đặt trước hôm qua rồi, cho nên là bây giờ đến thì chỉ chờ cái bạn nhân viên này bạn kiểm tra một tí thôi là mình sẽ có phòng thôi. Đó. Phòng ở đây thì cũng rẻ, cái khách sạn này cũng thuộc diện bình dân thôi, thì nó khoảng hơn 100 tệ cho một đêm. 100 tệ thì cũng hơn khoảng 360 cho đến 400.000 một đêm thôi. Thưa quý vị, là hiện tại khoảng 5 giờ buổi chiều và đúng cái giờ tan tầm ấy, cho nên là ở trên đường thì đang có rất là nhiều những cái phương tiện giao thông họ di chuyển. Thực sự là cái thành phố này mình thấy có rất là nhiều nét tương đồng với Hà Nội luôn. Đây, nhìn những cái con đường của họ cảm giác như là đang ở Hà Nội ấy, mọi người ạ. Và xe cộ đi lại cũng rất là nhiều đây, nhất là những cái chiếc xe máy điện. Đây là những cái chiếc xe vàng này, là những cái chiếc xe cho thuê này.
họ cũng có những cái đường kiểu như là đường cầu trên cao ấy. Đó, vậy nên là cảm giác như là đang ở những cái khu mà kiểu như là bên mấy cái đường vành đai 3 này kia của bên Thanh Xuân ấy. Giống lắm, giống Hà Nội cực kỳ luôn. Và đây mình thấy là ở đây thì họ cũng đi xe và họ cũng đội mũ bảo hiểm đấy. Đấy, nhưng mà ở cái khu Đông Hưng mà Linh hay qua ấy thì là hiếm khi nào mà thấy người dân người ta đội mũ lắm. Xẻo mà. Đây là một ông bác cắt tóc người Trung Quốc của sư Yunnan lớn. Yunnan á? Yunnan lớn. 这个贵吗？不贵。多少钱？4000都算贵了，一般人来贵，你专业的不贵。你真正去越南了呢？越南，我刚来。你不直在越南，那你讲话那么好，那普通话那么好？一点，有一点。以前在这里知道一点。在中国读书过？我不是，我拍视频，我工作。哦，你工作？工作。那你什么时候学会说普通话的？我知道一点点。可以唱歌效果好吗？这种啊，唱歌好啊。好。Đấy thì ông chú này ông hỏi mình là cái máy này bao nhiêu tiền? OK. 谢谢。越南朋友，我们你理头发。洗头啊？多少钱呢？10块钱，你理的话7块得了啊！越南人照顾，越南没长呢，还没长。哦，外国的朋友，10 tệ. 外國朋友的照顧. OK, 10 tệ. Đấy, họ cũng rất là thân thiện thôi. Một lần cắt tóc là 10 tệ. Đó. Mình vừa hỏi xong 10 tệ là tương đương với khoảng 30 mấy nghìn. Nhưng mà tại vì Linh thì cũng mới vừa cắt tóc rồi, cho nên là không cần cắt nữa. Bây giờ mình đang ở một cái ngã tư có rất là nhiều những phương tiện giao thông để cho quay cho quý vị khán giả xem. Đấy. Wow. Đó. Ở cái thành phố này thì họ đi xe máy điện rất là nhiều luôn. Trung bình ở Nam Ninh là cứ 2 người sẽ có một cái chiếc 2 người là sẽ sử dụng một chiếc xe máy điện. Ngày mai thì mình sẽ đi đến cái trung tâm gọi là trung tâm thành phố hơn. Còn Linh cảm giác như là cái vùng mà mình đang cái nơi mà Linh đang đi này thì nó cũng ở rìa ngoài trung tâm thành phố rồi. Tại vì thứ nhất là những cái khu chung cư với cả là con đường các thứ thì nhìn thấy nó không được đẹp mắt như là ở cái chỗ mà lúc nãy Linh đi. Đó. Ông chú này ông cắt tóc ngay đây. Đấy, ông chú này chụp ảnh mình. Trai chen. OK. Ở đây thì có vẻ như là có một cái trường học, vậy nên là giờ này cũng thấy các em học sinh tan tầm cũng đang đi về nhà đây, hoặc là phụ huynh người ta đón này. Đó. Đây mọi người ơi, cái con đường của họ này. Đấy thì là sẽ có cái làn riêng là cho xe máy điện đấy. Tuy nhiên là cũng rất là nhiều người ta đi ra bên ngoài kia. Đấy, ví dụ như kìa, đó. Xong rồi thì cũng không phải là chấp hành tốt cái việc là đội mũ bảo hiểm đâu. Nó cũng tùy đấy. Thành phố của họ, thành phố Nam Ninh được coi là cái thành phố xanh của Trung Quốc. Thành phố xanh luôn, được 2 năm hay 3 năm liền đấy được thế giới chứng nhận là cái thành phố xanh. Và đây là thủ phủ người Choang, thủ phủ của người Choang Trung Quốc. Trước đây thì thủ phủ người Choang cũ là thành phố Quế Lâm của Nam Ninh. Tuy nhiên là từ năm 1900 năm mấy gì đó thì Nam Ninh này trở thành cái trung tâm tài chính, kinh tế, văn hóa. Tóm lại là trung tâm của Nam Ninh, của người Choang. Đấy, cái con đường mà gần với khách sạn Linh đang đi đây là một con đường mà có bán rất là nhiều, có rất là nhiều những cái cửa hàng mà người ta bán xe điện. Và xe điện mọi người ạ, những cái chiếc xe máy điện. Ngoài kia kìa, có rất là nhiều thương hiệu kìa. Đó, ở kia toàn là những cái cửa hàng xe điện thôi. Và đây họ trồng những cái cây cao nhá, cây cao, cây lớn luôn đây này. Đó, bây giờ Linh sẽ bước vào cái khu dân cư này xem là những cái nhà cửa ở đây như thế nào. Thì trước mắt là thấy là hầu như là toàn nhà cũ rồi đấy, toàn những cái kiểu chung cư là nhiều mọi người ạ. Đây này, những cái chung cư này và trông khá là sập sệ. Ở đây thì chắc là cũng không phải là đắt đỏ gì đâu, Linh nghĩ vậy. Có rất là nhiều những ngôi nhà cũ và kể cả là
cái khách sạn mà Linh đang ở đây này thì nó cũng cũ rồi. Cái khu này chắc là lâu đời rồi. Đó, trên này thì hầu như là mình thấy là có một vài những người già đấy. Tóm lại là như kiểu là những cái chung cư từ ngày xưa ấy, những cái khu tập thể ấy. Đó. Tóm lại là cũng rất là giống với Việt Nam thôi. Những cái khu này thì mình thấy nó kiểu hao hao những cái khu tập thể cũ của Hà Nội ấy. Đó, đây này. Đó. Ở đây những cái ngôi nhà người ta còn không gọi là không chát ở bên ngoài luôn đây. Không biết là cái này là cái gì nhỉ? À, cái này là kiểu như là chắc là cái hòm để mà lấy hàng ấy. Có nghĩa là người ta sẽ ship hàng đến đây và người ta sẽ cũng có thể là không đúng đâu, nhưng mà Linh đoán là kiểu như là những cái ô này là trong đó thì có những cái đồ mà người ta ship đến ấy, sau đó thì là cái người khách hàng người ta ra lấy đồ ở đây, nhưng mà có vẻ là cũng không đúng đâu. Linh đoán vậy thôi. Đây. Trông rất là cũ luôn đấy mọi người, ở đây này, nhìn này. Nhưng mà được cái là sạch sẽ đúng không? Thực sự là sạch sẽ đấy, mặc dù là nó cũ nhưng mà sạch. Rất là ít rác luôn đấy, gần như là thỉnh thoảng thì mới thấy một cái vỏ ni lông nào đó. Rất là ít rác luôn. Cái dọc con đường này thì ở bên phía đối diện kia là bán rất là nhiều xe máy điện, còn bên này là bán những cái đồ mà kiểu như là đồ điện nước ấy. Được cái là cái con đường ấy của họ ấy, thì thứ nhất là rộng, thứ hai là có những cái làn riêng nó rất là rõ ràng. Tiếp theo là về phần đường dành cho người đi bộ ấy thì cũng rộng. Đấy, cũng rất là rộng và sạch sẽ. Còn lại thì về nhà cửa ấy, thì cái khu mà Linh đang đi lại ở đây thì toàn là nhà cũ thôi, hầu hết là nhà cũ. Thành phố này trồng toàn cây to thôi. Đây là cây si xanh thì phải. Thưa quý vị là bây giờ Linh vừa bước sang bên phía đường này và wow, ở đây bán rất là nhiều xe điện này. Đây là xe điện hay là xe máy điện nhỉ? Cái này thì có vẻ trông giống xe máy hơn. Còn trên này nữa cơ, rất là nhiều những cái cửa hàng bán xe điện quanh cái con phố này. Những cái chiếc xe này thì chỉ khoảng theo mình đoán là khoảng 3.000 tệ thôi. Khoảng 3.000 tệ. 3.000 thì nó chỉ khoảng 10 triệu thôi mọi người, 10 đến 11 triệu thôi. Để lát nữa lên trên này Linh thử hỏi xem nhé. Đây, có rất là nhiều những thương hiệu khác nhau đây. Ví dụ đây là Ninebot này. Ninebot này. Đó, còn trên kia là Yamada gì đó. Đó. Ở đây hình như là người ta bán cả xe cũ ấy. Những cái xe này thì có khi mấy trăm tệ, 1.000 tệ thôi, mấy triệu thôi, 2-3 triệu thôi. Đó. Yadia. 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 Đây là cái thương hiệu AA này. Thương hiệu này cũng rất là nổi tiếng. Đó. Bán rất nhiều luôn mọi người ơi. Bán rất nhiều luôn. Đúng rồi. Chỉ khoảng ví dụ như kia kìa. Cái kia là chỉ có 2.700 tệ thôi, 2.700 tệ. 2.700 thì còn chưa đến 3.000. Cái này là 2.300 tệ này. Xe này 2.300 tệ. Uầy, xe này 2.300 tệ là cũng được ấy chứ. Thì tóm lại là khoảng 7 đến 8 triệu mọi người ạ. 7 đến 8 triệu cho một cái chiếc xe máy điện như vậy. Đấy, ở trên này thì cũng còn một vài những thương hiệu khác nữa. Rẻ thật đấy, có 2.700 tệ thôi. 2.700 tệ thì cũng chỉ khoảng là 2.700 là khoảng bao tiền nhỉ? Khoảng 8 triệu, 8-9 triệu nhỉ? Đây là 2.300. Nào lắm bà. Đây là kiểu những chiếc xe đạp điện này đó. Rất là rẻ thôi nhỉ? Ở Việt Nam mà mua một cái chiếc xe điện thì của VinFast thì chắc là cũng phải 25 triệu, 20 mấy triệu. Đó, Linh thì không sở hữu xe điện nào cho nên là cũng không biết giá của xe điện ở Việt Nam đâu. Tuy nhiên là những cái xe của bên Trung Quốc này thì đúng là rẻ thật. Cái này có 2.000. Cái này có khoảng 2.000 thôi. 2.000 là 7 triệu thôi. 7 triệu. 7 triệu. Đấy, lại bước đến cái chỗ ngã tư này. Bây giờ là khoảng 6 giờ rồi mọi người ạ. 6 giờ tối rồi. Ít người đi lại hơn rồi. Lúc nãy 5 giờ thì là rất đông. Ui,
Hóa ra là bên này còn có rất là nhiều những cửa hàng khác nữa cơ. Đó, rất là nhiều những cửa hàng khác mà cửa hàng còn to hơn là mấy cửa hàng ban đầu lúc nãy Linh quay. Đó. Đúng là mãn nhãn thật. Ui, cả cái con đường này toàn xe điện nhỉ? Đây xuống kia nó còn khoảng Quá là nhiều hãng luôn, quá là nhiều lựa chọn luôn. Và Nam Ninh này thì cũng là cái nơi mà đi xe điện nhiều nhất ở Trung Quốc thì phải mọi người ạ. Trung bình cứ 2 người là có một chiếc xe điện, sở hữu một chiếc xe điện. Và ngoài đường ấy đây, mọi người nhìn xem nó có khác gì Hà Nội đâu. Toàn thấy xe máy nữa. Toàn thấy xe điện, xe máy điện thôi. Ôi, nhiều thế. Hình như ở đây họ có một cái sự quy hoạch ấy. Ví dụ như là con đường nào thì bán đồ nào này. Ví dụ đường này là đường bán xe điện, đường nào là đường thời trang, hay là đường nào là đường gì đó. Đấy. Vậy nên là khi mà chúng ta đi lựa chọn mua đồ ấy thì nó cũng rất là dễ để tìm kiếm và lựa chọn. 2.300 tệ. Những cái này đi cũng rất là tốt mọi người ạ. Đúng rồi. Phải hơn nữa chứ nhỉ? Cái này, những cái xe này này. Có 8 triệu mấy 9 triệu. Quá đẹp. Cái này có 7 triệu rưỡi. Cái này 7 triệu rưỡi đúng không? 2.200. 2.200. 7 triệu 6, 7 triệu 7. Tầm đấy. Quá là rẻ luôn. Rẻ như vậy cho nên là người ta đi xe điện nhiều thì cũng đúng thôi. Nhỉ, mấy xe này có 1.500 thôi. 1.000 là 3 triệu 6 đi, 500 tệ nữa là một nửa nữa, 1 triệu 8 nữa thì hơn 5 triệu. Rẻ thật đấy. Đây, còn rất là nhiều những cái mẫu xe khác nhau nữa mọi người. Đây, những cái xe này thì, nhưng mà xe này là xe xăng hay xe điện nhỉ? Xe điện nhỉ? Vẫn là xe điện à? Đấy, đẹp chưa? Mẫu mã quá là nhiều luôn đấy. Đây, còn đây là những cái chiếc xe ba gác này, xe chở hàng này. Và cũng có thể là chở cả người luôn mọi người ơi. Hôm nọ Linh đi cái chỗ Tịnh Tây của Trung Quốc ấy, thì mình được ngồi những cái chiếc xe kiểu xe túc túc, xe kiểu này này. Người ta chế lên thành cái xe chở khách luôn. Đây, còn trên này nữa cơ. Có cả những cái loại xe ba gác kiểu nhỏ nhỏ như này luôn. Đấy. Cái mẫu xe nó mini hơn, nhỏ hơn. Một cái nhỏ nhỏ này là bao tiền nhỉ? Khoảng 7 triệu, 8 triệu. Cái này theo bạn Khang lúc nãy bạn ấy đã tìm hiểu trước là khoảng 8 triệu. 8 triệu. 8 triệu là đắt hay rẻ đây mọi người. Đây. 2.800 tệ mọi người ơi. 2.800. Cứ coi như là 3.000 thì cũng khoảng 9-10 triệu. Khoảng 9 đến 10 triệu. Đó. Rất nhiều luôn. Đấy, có những cái loại xe như này nữa này. Những loại xe kiểu như này nữa. Đó. Những cái xe này để trong những cái khu du lịch thì được. Đấy. Bây giờ thì không biết là người ta dọn đi đâu nữa. Chắc là cũng để cho vào bên trong thôi. Đấy, người ta sẽ xếp vào bên trong kia. Đấy, thì Linh đang bước đến một cái ngã tư khác. Và đây này, rất là nhiều những cái chiếc xe ô tô cũng như là xe máy đang di chuyển ở trên đường. Và ở đây thì mặc dù là đông nhưng mà nó không kiểu phải là kiểu tắc là mỗi người một góc, mỗi người xiên một chỗ đâu, mà là người ta sẽ xếp thành hàng ấy. Vậy nên là nó chỉ gọi là ùn ứ thôi, chứ còn không tắc đâu. Đây, người ta cũng kéo như này này. Đấy, sau khi mà hết đèn đỏ thì vẫn cứ đi bình thường thôi. Wow, ở đây bán hoa quả. Một cái tiệm quầy hoa quả khá là to, khá là lớn. Cũng đồ cũng rẻ thôi mọi người ạ. Mình thấy có mấy tệ 1 cân gì đó thôi. Thì mãi mới được cái quán đồ ăn này mọi người ạ. Đây, quán này quán bình dân cho nên là giá thành thì nó cũng rẻ thôi. Cao nhất thì nó có 10 tệ, 12 tệ một món. Đây, còn đây là những cái món ăn này. Đấy. Đấy. Linh chọn một cái món nó giống với cái bát này. Bây giờ chờ người ta làm thôi. Cảm nhận của mình về thành phố Nam Ninh này cũng như là so với thành phố khác thì thấy như nào? Cái lần thứ nhất mà em đến đây ấy, lúc đó là em đi visa đoàn, đi theo cùng một nhóm các anh em nữa, đi để khảo sát thị trường để đưa những người Việt mình sang đây tham quan du lịch. Thì
Thì lần đó thì được công ty ở bên này hỗ trợ mời đi. À. Thì gần như là mình không phải tính toán và không phải lo lắng gì cả. Mình sang một cách vô tư và là khách mời mà. Sướng lắm. Còn lần này thì không hề đơn giản. Lần này thì nó là đi tự túc, có nghĩa là tự đi xin visa, tự dán, tự đi và tự phải làm tất cả mọi thứ, đặt vé tàu hay gì đó. Thì có rất là nhiều sự bỡ ngỡ. Đầu tiên nó là về cái vấn đề mà đi qua đã khó rồi. Đúng rồi. Đã qua đã khó rồi, chứ đừng nói những cái chuyện mà vào đây rồi là đặt vé tàu rồi đi vào đây. Nhưng mà thật ra thì khi mà sang Trung Quốc mới phát hiện ra là người ta có một cái phương tiện đó là tàu cao tốc, đi đâu rất là nhanh quý vị ạ. Từ Việt Nam mình mà tới chỗ này là khoảng độ 180 cây, nhưng mà đi chỉ khoảng độ hơn 1 tiếng nhỉ. Hơn Đó, 1 tiếng. đó là những cái mà em 72 thấy, phút. em thấy là bên Trung Quốc mà cái bước chân đầu tiên của anh em mình đi trong cái chuyến hành trình này như vậy. Nhưng mà cái thành phố Nam Ninh này so với thành phố khác em thấy như nào, phát triển không hay là như nào? Nếu mà thành phố Nam Ninh mà so với các thành phố khác của Trung Quốc ấy, mà em đi như là Vũ Hán hay là đảo Hải Nam hay là ở trên Vũ Nhiệm của cái gì đấy, của Giang Tây đấy, cái này Côn Minh ấy thì Nam Ninh này chưa ăn thua gì. Nam Ninh là so với lại khu vực như Vũ Hán là chưa ăn thua gì. Nó là một cái như là thành phố gọi là thành phố nghèo, thành phố nhỏ. Nam Ninh thì dù sao nó cũng chỉ là một cái thành phố thuộc diện là nó cũng nghèo so với những cái thành phố đấy mình đi. Nhưng mà đấy là so với các thành phố khác của Trung Quốc. Nhưng mà so với lại Việt Nam mình thì nó là một cái thành phố có thể là Việt Nam mình cũng ít thành phố mà đấu lại nó đấy. Về kinh tế cũng như là về giao thông, về tất cả mọi thứ. Thì đấy, nói về kinh tế thì Nam Ninh này năm 2023 thì phải, thì cái GDP của tỉnh này, của cái tỉnh gọi là tỉnh Quảng Tây, của thành phố Nam Ninh này thôi, thì đã là 78 tỷ đô thì phải mọi người ạ, 78 tỷ đô. Với cái thu nhập bình quân đầu người là hơn 8.800 đô một năm đấy. Vào năm 2023, còn đến bây giờ thì Linh cũng chưa cập nhật thêm. Thế lần này là Linh với Khang là hai anh em đi theo nhau, thì cũng không phải là lúc nào hai anh em cũng đi theo nhau được. Thì cái đợt này thì hai người đều sắp xếp được thời gian, với cả là cũng muốn đi theo nhau để mà cùng nhau gọi là bỡ ngỡ lần đầu ấy. Đấy. Thì trước đấy thì hầu như là những cái chuyến khác thì hai anh em đều được những cái công ty du lịch người ta mời đi, và người ta lo cho những cái ví dụ như là hộ chiếu, visa các thứ là người ta lo cho hết rồi. Cho nên là đi không phải suy nghĩ nhiều, nhưng mà đợt này đi là đúng là phải tìm hiểu hết ngay từ đầu. Đấy, thì đây là một số những cái mà thông tin mà liên quan đến cái việc du lịch tự túc ở Trung Quốc, cũng như là về con đường, cũng như là về những cái cửa hàng xe đạp điện lúc nãy Linh có quay cho quý vị khán giả xem tham khảo. Thì ngày mai và bắt đầu từ ngày mai thì Linh với Khang sẽ còn đi đến nhiều nơi hơn nữa. Thứ nhất là của Nam Ninh, sau đó là đi đến những thành phố khác của Trung Quốc để tiếp tục quay thêm những cái video về cái đời sống, về du lịch của Trung Quốc này. Đấy, thì rất là cảm ơn quý vị khán giả đã theo dõi video. Xin chào và hẹn gặp lại. Xin chào ạ.